chim kìa. Rồi hồi bắt đó nha. Chim nó bay vô đó rồi. Bay vô giữa đây hồi đĩ bắt đó. Hồi chụp nó nha. Đĩ nó bay đây nè. Dữ lắm. Không phải. Hồi đĩ nó bay đây. Vô. Ví dụ như đi xa vậy anh sợ vậy nè.